Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh đã cùng nhau đón sinh nhật sau ly hôn. Họ từ chối mọi cuộc hẹn để dành một ngày gia đình giản dị bên các con, thể hiện cách chia tay tôn trọng nhất của người lớn, tổ chức sinh nhật cho con cùng nhau sau ly hôn. Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh đã chứng minh bằng hành động của mình rằng phẩm giá của người trưởng thành nằm ở việc buông bỏ cảm xúc, gánh vác trách nhiệm và tôn trọng lẫn nhau. Họ từ chối mọi cuộc hẹn và dùng tình bạn để chứng minh rằng chia tay không nhất thiết phải phản bội ý định ban đầu. Tình yêu có thể biến thành sự che chở thầm lặng. Món hầm gia đình ấm áp này đã được hâm nóng, nhưng nó càng thêm thơm ngon vì trách nhiệm. Tổ chức sinh nhật cùng nhau sau ly hôn, giống như trước đây. Này, đừng chỉ nghĩ vậy, thật tuyệt vời. Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh đã chứng minh bằng hành động của mình rằng có một cách để người lớn chia tay trong sự tôn trọng. Sinh nhật của một đứa trẻ thường là một khoảnh khắc ngọt ngào. Nhưng đằng sau đó là gì? Chẳng phải đó chỉ là một bữa tiệc đơn độc sao? Bận rộn với những thông báo quan trọng, họ chẳng muốn phí hơi. Nhiều người cho rằng ly hôn làm thay đổi mối quan hệ gia đình, làm nguội lạnh các mối quan hệ và thay đổi quan điểm. Vậy mà, đúng lúc con cái cần họ nhất, họ lại gạt bỏ những gánh nặng đó và trả lại sân khấu cho gia đình đơn giản vậy thôi. Hôm đó, tôi nhớ đã thấy một bức ảnh chụp họ trên WeChat Moment, hai người bên nhau, khá vui vẻ, không hề có khoảnh khắc ngượng ngùng nào, không hề lạnh lùng. Kiểu tôi nhìn bạn như người lạ, không hề có cử chỉ, không hề có cái cúi chào khoa trương, một lời chào giản dị, tự nhiên như chào hàng xóm ngoài cửa, khiến trái tim tôi rung động. Chẳng phải đó chính là phép lịch sự sao? Quả thực, đó là bài học khó nhất mà người lớn cần học, buông bỏ cảm xúc, gánh vác trách nhiệm, tôn trọng lẫn nhau và tôn trọng chính mình. So với những vấn đề làm tan vỡ gia đình, sự nghi ngờ và những cơn giận dữ bùng nổ, thì sự bình yên này mới là kỹ năng thực sự. Tôi đoán họ thực sự rất bận rộn, lịch trình của họ không thể khiến họ thức trắng đêm ngày. Nhưng hôm đó, cảm giác ấm áp khi gạt bỏ mọi thứ sang một bên để ở bên con thật sự rất ấm áp. Bạn luôn vội vã, công việc thì tẻ nhạt, và bạn có thể thấy phiền phức. Nhưng trong thế giới người lớn, làm sao bận rộn lại có thể là một cái cớ? Quà tặng có thể đắt tiền, sự đối xử có thể hào nhoáng, nhưng chính sự đồng hành và chu đáo mới là điều quý giá nhất đối với một đứa trẻ. 5 phút, 10 phút, và trái tim của cha mẹ sẽ không mệt mỏi, mà chỉ trở nên mạnh mẽ hơn. Bởi vì, trong khoảnh khắc đó, sự hiện diện của bạn là sự trọn vẹn thực sự. Tôi không nói rằng ly hôn nhất thiết đồng nghĩa với việc trở thành hai người xa lạ. Nhiều cặp đôi chia tay vẫn nhớ về những điều đẹp đẽ trong quá khứ của họ, dù đó là tình yêu hay những hành trình họ đã cùng nhau bước đi. Chỉ là có những tình yêu kết thúc, nhưng trách nhiệm thì không. Này, ai nói rằng chia tay nhất thiết đồng nghĩa với việc phản bội lại ý định ban đầu của một người. Họ đã chứng minh bằng hành động của mình rằng người lớn nên trân trọng những trách nhiệm mà họ đang có. Vấn đề không phải là thay đổi trái tim hay buông bỏ, mà là biến tình yêu ấy thành một tấm khiên vô hình. Mỗi lần đọc những tin tức như thế này, tôi không khỏi thở dài, đúng là sự khôn ngoan của người lớn. Có người nói, chẳng phải họ vẫn bên nhau sao? Đó là một sự chia tay chín chắn hơn. Hôn nhân kết thúc, nhưng mối quan hệ vẫn có thể tiếp tục. Đó không phải là một sự chia tay chết chóc, mà là một sự buông bỏ bao dung và thấu hiểu hơn. Biến tình yêu từ người yêu thành gia đình, gánh vác trách nhiệm. Đôi khi, rời đi không phải là buông bỏ, mà là một biểu hiện đáng trân trọng hơn của việc tự tu dưỡng bản thân. Tôi nhớ đã từng thảo luận với một người bạn về lý do tại sao một số bậc cha mẹ, ngay cả sau khi ly hôn, vẫn cảm thấy con cái họ không thể sống thiếu cha mẹ. Bạn nói rằng trách nhiệm đôi khi còn nặng nề hơn cả tình yêu. Tình yêu có thể thay đổi, thậm chí có thể phai nhạt, nhưng trách nhiệm giống như một trụ cột nâng đỡ cả gia đình. Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh đã chọn con đường này. Họ không phải đang trốn chạy, mà là đang thực hành ý nghĩa thực sự của trách nhiệm lớn nhất của người trưởng thành, đặt tình yêu đúng chỗ và mang lại hơi ấm cho con cái. Khoảnh khắc tay trong tay hôm ấy như một tia sáng xuyên qua bóng tối trong trái tim biết bao người. Không mấy ai làm được điều này, nhiều người vẫn lạc lối trong đấu tranh, đổ lỗi và than vãn. Nhưng tôi muốn nói rằng, điều khó khăn nhất trên đời này không phải là tình yêu, mà là buông bỏ. Người lớn phải hiểu rằng tình yêu không chỉ là sự chiếm hữu, điều đó chỉ trở thành gánh nặng. Sự trưởng thành thực sự là tôn trọng lẫn nhau và cho phép trẻ em cảm thấy trọn vẹn. Sự im lặng có sức mạnh hơn lời nói, hành động của họ nói lên rất nhiều điều. Chia tay không có nghĩa là phai nhạt, và không cần phải phản ứng thái quá hay biến trách nhiệm thành một hình thức tự cứu rỗi. Nhìn thấy tinh thần đồng đội của họ lần này khiến tôi tự tin hơn. Ai nói ly hôn nhất thiết là thất bại? Không có thất bại, chỉ có suy ngẫm và trưởng thành. Nói cách khác, gia đình giống như một nồi súp, tình yêu đã từng làm cho nó đậm đà như cà phê, đắng và ngọt. Sự chia tay có thể mang lại bầu trời xanh hơn và làn gió nhẹ hơn, nhưng nồi súp chỉ cần thay đổi nhiệt độ và sử dụng các nguyên liệu khác nhau, vẫn có thể thơm ngon.
Hành động của họ như muốn nói với chúng ta rằng vẻ đẹp của tuổi trưởng thành không nằm ở tình yêu bền vững suốt đời, mà ở việc biết cách biến tình yêu thành trách nhiệm và trách nhiệm thành sự ấm áp với một tư duy đúng đắn. Xem những cảnh này, tôi cảm thấy một cảm xúc sâu sắc. Trong thời đại hỗn loạn này, hiếm khi được xem một bộ phim chia tay xuất sắc như vậy. Đây không chỉ là một màn trình diễn gia đình ấm áp, mà còn là một bài học về tuổi trưởng thành. Học cách buông bỏ không phải là dấu hiệu của sự yếu đuối, mà là tình yêu sâu sắc hơn dành cho bản thân và người ở bên cạnh. Liệu bạn vẫn có thể đưa con đến trường trên cùng một con phố sau khi ly hôn? Có người nói rằng thật khó khăn, có người nói rằng thật bất khả thi, và có người lại nghĩ rằng nó giống như một cảnh trong phim, vừa đẹp đẽ vừa hư ảo. Nhưng hãy để tôi nói cho bạn biết, Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh đã chứng minh câu trả lời bằng hành động của họ đúng vậy. Điều đó thực sự có thể, và họ làm điều đó một cách tự nhiên và ấm áp, khiến tất cả những người chứng kiến đều phải ghen tị. Sáng hôm đó, trước cổng một trường tiểu học ở Thượng Hải, ánh nắng rực rỡ tựa như một tấm thảm vàng được trải riêng cho họ. Triệu Lệ Dĩnh, ăn mặc giản dị, ngồi xổm bên cạnh con trai, nhẹ nhàng chỉnh lại quai cặp sách nhỏ của con, ánh mắt tràn ngập yêu thương. Phùng Thiệu Phong cũng đứng đó, đứng cách đó không xa, như một người cha bình thường, nhìn con trai bằng ánh mắt dịu dàng như nước suối. Không đoàn xe hộ tống xa hoa, không vệ sĩ xách túi, không máy quay chĩa vào họ, chỉ có hai người, sống cuộc sống làm cha mẹ bình dị, chân thực nhất, nhưng lại toát lên một sự ấm áp khó nắm bắt. Bạn biết không, đây không phải là màn trình diễn nhất thời, cũng không phải là một màn che đậy để lấy lòng công chúng. Cảnh này rất giống với cảnh một cặp vợ chồng bình thường của một người bạn dậy sớm mỗi ngày để đưa con đến trường. Họ rất tự nhiên, không hề giả tạo. Từ năm ngoái, họ gần như đã trở thành đội trưởng toàn thời gian của các con. Tại hội thao thể thao mẫu giáo, anh và cô cùng nhau mang cờ thể thao cũ. Tại phòng cấp cứu bệnh viện, anh xếp hàng cùng con, mặt mũi đầy lo lắng nhưng không hề tỏ ra lo lắng. Cắm trại xem pháo hoa. Tất nhiên, họ thay phiên nhau dựng lều, chụp ảnh và chọc cười con, gần như hiện thân cho việc cùng nuôi dạy con trong cuộc sống của họ. Một số người nói đây là một cách khác để ly hôn, nhưng tôi nghĩ đó là sự trưởng thành thực sự sau khi tình yêu phai nhạt. Họ đã chọn con đường khó khăn nhất nhưng cũng chân thành nhất này, vì tinh thần trách nhiệm và sự dịu dàng của họ. Bạn có tưởng tượng được không? Vì đứa bé 6 tuổi tên là Xiang Xiang này, Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đã sắp xếp lịch trình của mình từ trước. Triệu Lệ Dĩnh đã cắt giảm một nửa lịch quay phim trong nửa đầu năm để dành thời gian cho gia đình. Phùng Thiệu Phong thậm chí còn dọn dẹp công việc tháng 9 trước 6 tháng, chỉ để được ở bên con trong ngày đầu tiên đến trường. Sự bảo vệ này không phải là trò chơi giữa người lớn, mà giống như một lời hứa với con cái. Họ có một sự thấu hiểu ngầm, Một số người lo lắng, liệu mối quan hệ mới có làm gián đoạn mối quan hệ của họ không? Liệu địa vị người nổi tiếng có khiến họ trở thành chủ đề bàn tán? Vấn đề không phải là sự nổi tiếng hay lượng người qua lại, ngay cả chính họ cũng biết điều đó. Một mối quan hệ mới chỉ là một cái mác, chính mối quan hệ huyết thống mới thực sự lay động họ. Triệu Lệ Dĩnh bị chụp ảnh đang bước vào một khu chung cư cùng một đạo diễn, và Phùng Thiệu Phong được đồn đoán là sắp kết hôn, nhưng họ vẫn giữ được bình tĩnh. Một bài đăng giả mạo trên Weibo tiết lộ rằng cả hai cùng đồng thanh đáp lại, đừng làm bọn trẻ sợ. Đây là sự khôn ngoan của người lớn, và hơn thế nữa, là thái độ của một người cha mẹ. Điều này giống như một cách hiểu khác của họ về tình yêu, không phô trương cũng không che giấu, mà dùng hành động chân thành để cho mọi người thấy kết thúc của tình yêu không nhất thiết phải là giấy chứng nhận kết hôn. Sự tiếp nối của một mối quan hệ không phụ thuộc vào nhãn mác, mà là vào tình bạn đồng hành. Đã ly, nhưng vai trò làm cha mẹ của họ vẫn không thay đổi. Nhiều người vẫn luôn cho rằng ly hôn đồng nghĩa với việc trở thành người xa lạ, mỗi người một ngả, nhưng hành động của họ chứng minh điều đó không đơn giản như vậy. Cùng nhau, họ trải qua những lần chuyển nhà, chuyển chỗ ở và điều chỉnh cuộc sống, nhưng trước mặt con cái, không hề có sự chia rẽ hay xa cách. Dù cuộc sống có thú vị đến đâu hay ai bắt đầu một mối quan hệ mới, cả hai đều âm thầm giữ trong tim trách nhiệm nuôi dạy và đồng hành cùng sự trưởng thành của con cái. Sự chia ly này, nhưng vẫn là một sợi dây gắn kết bền chặt, khắc họa những khoảnh khắc ấm áp nhất qua những khoảnh khắc đời thường nhất. Xếp hàng đóng học phí, đứng ở hàng cuối cùng nghe giáo viên giảng bài, vẫy tay chào tạm biệt ở cổng trường. Không có những nghi lễ xa hoa, không có sự phô trương cố ý, chỉ có sự bảo vệ chân thành. Ai mà chẳng có những va chạm và tổn thương trong cuộc sống. Điều quan trọng không phải là không có tranh cãi hay rạn nứt, mà là ai sẽ ở lại sau cuộc chiến. Cũng như họ đã cãi vã, khóc lóc, cười đùa, nhưng cuối cùng cả hai đều hiểu điều gì cần được bảo vệ nhất, sinh linh bé nhỏ này, trái tim trong sáng nhất. Điều này khiến tôi chợt nhận ra rằng gia đình, về bản chất, chính là hành động quan tâm đơn giản nhất nhưng cũng sâu sắc nhất. Bạn có thể không có xe sang, biệt thự hay quần áo hàng hiệu, nhưng chỉ cần có ai đó đợi bên cạnh, sẵn sàng chơi bóng đá cùng bạn, dọn dẹp cùng bạn và cùng nhau chào đón mỗi buổi sáng mới,
thì mái ấm chính là bến đỗ ấm áp nhất. Có người nói họ là những kẻ thất bại trong tình yêu, nhưng tôi nghĩ họ là hiện thân của trách nhiệm thực sự theo cách giản đơn nhất. Mỗi đứa trẻ đều âm thầm dạy chúng ta rằng con đường trưởng thành không phải là một cấu trúc gia đình hoàn hảo, mà là thực sự biết cách bảo vệ tình yêu sâu sắc bằng hành động. Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh đã chứng minh cho thế giới thấy rằng ly hôn không phải là kết thúc, mà là một khởi đầu mới, miễn là chúng ta giữ vững niềm hy vọng giản đơn nhất về tình bạn, sự quan tâm và hơi ấm. Đừng phán xét họ bằng những khuôn mẫu dập khuôn nữa, điều vĩ đại thực sự chính là sự bình dị được tạo nên một cách tỉ mỉ. Hãy nhìn xem, khung cảnh giản dị vào buổi sáng bình thường ấy, sâu sắc đến mức khiến bạn nhức cả sống mũi. Ngay cả sau khi ly hôn, họ vẫn tiếp tục hiện thân cho định nghĩa về gia đình qua hành động, đồng hành cùng con cái khi chúng lớn lên. Sự thật luôn cảm động hơn vẻ hào nhoáng bề ngoài, và bạn và tôi có thể muốn suy ngẫm về điều này. Trong chính gia đình mình, liệu chúng ta có thể bớt đi sự giả tạo và có thêm tình bạn chân thành không?